Chào các anh em, những người đang ngồi đó, lắng nghe, tìm kiếm và cảm nhận một nỗi khao khát sâu thẳm trong lòng mà chẳng dễ gì gọi tên. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện, không phải những gì lướt qua trên màn hình, không phải những bài học sáo rỗng mà xã hội ngày nay cố nhồi nhét vào đầu chúng ta. Đây là câu chuyện về một chân lý cổ xưa, một ngọn lửa mà Socrates, người đàn ông dám đối diện với cả thế giới, đã thắp lên cách đây hàng ngàn năm. Ông không chỉ là một triết gia, ông là một chiến binh, một người thầy, một người dám nhìn thẳng vào sự thật, dù sự thật đó khiến cả Athens quay lưng với ông. Và điều ông muốn nói với bạn hôm nay, qua những lời này, là về một thử thách mà mọi người đàn ông đều phải đối mặt, làm sao để đứng vững trước sức hút của cái đẹp, của sự mê hoặc, của những gì khiến trái tim bạn rung động nhưng cũng có thể kéo bạn xuống vực sâu. Bạn đã bao giờ nhìn vào đôi mắt của một người phụ nữ và cảm thấy như bị cuốn vào một cơn bão mà bạn không thể gọi tên chưa? Một sự ngọt ngào khiến bạn quên mất sự thận trọng, một ánh nhìn khiến bạn bỏ quên lưỡi gươm sắc bén mà bạn luôn mang theo để bảo vệ chính mình. Anh em à, đây không phải thơ, đây là thiết kế, là bản chất của sự sống, được khắc sâu vào từng nhịp tim, từng tế bào. Socrates, người đứng giữa lằn ranh sống và chết, đã không né tránh sự thật này. Ông bước thẳng vào nó, không phải với sự cay đắng hay oán hận, mà với một lý trí được tôi luyện trong ngọn lửa tỉnh thức. Ông không nói về việc thù ghét phụ nữ. Không, ông nói về một sự thật về bản chất của họ, một sự thật vẫn âm thầm ám ảnh tâm hồn của người đàn ông cho đến tận ngày nay. Socrates đã cảnh báo rằng trong khi đàn ông được rèn giũa bởi sự rõ ràng, phụ nữ lại được hình thành từ những tầng khói mờ ảo. Ông không nói điều này để hạ thấp họ, mà để đánh thức bạn. Bởi cái gì được che giấu thì không thể tin cậy một cách mù quáng. Cái gì mê hoặc thì phải được thấu hiểu trước khi nó nuốt chửng bạn. Dân chúng ở Athens đã cười nhạo ông. Họ kết án ông, nhưng ông vẫn mỉm cười trước sự ngu dốt của họ. Vì ông biết, một người đàn ông chỉ hiểu phụ nữ qua vẻ bề ngoài, mà không thấu cách họ vận hành, chẳng khác gì một chiến binh bị mê hoặc bởi ánh sáng lấp lánh của lưỡi kiếm kẻ thù, đẹp đẽ, nhưng chết người. Socrates dạy chúng ta bằng những câu hỏi. Vậy nên, hãy tự hỏi mình, tại sao cô ấy khao khát quyền lực trong bóng tối? Tại sao tình cảm của cô ấy thường đi kèm với những chiến lược? Tại sao sự im lặng của cô ấy lại nói nhiều hơn lời nói? Nếu bạn không đặt câu hỏi, bạn sẽ không nhìn thấy. Và nếu bạn không nhìn thấy, bạn sẽ quỳ xuống, không phải vì tận tụy, mà vì ảo tưởng. Bạn đã từng cảm thấy điều đó, phải không? Cái cảm giác khi bạn trao đi tất cả, thời gian, năng lượng, giấc mơ, để làm cô ấy hài lòng, để khiến cô ấy ở lại. Bạn gọi đó là tình yêu, nhưng sâu thẳm, bạn biết mình đang đánh đổi một thứ gì đó lớn hơn, chính bản thân bạn. Trong Cộng hòa, Socrates nói về một tâm hồn công chính cân bằng, được dẫn dắt bởi lý trí, không bị nô lệ bởi dục vọng hay xung động. Nhưng một người đàn ông xây dựng cuộc đời mình quanh một người phụ nữ mà anh ta không hiểu bản chất, thì anh ta không xây dựng một tâm hồn. Anh ta đang dựng một ngôi đền cho sự hỗn loạn. Ông nói về tâm hồn bạo chúa, một tâm hồn bị dục vọng dẫn dắt, luôn khát khao, không bao giờ yên. Anh em, hãy nhìn quanh mà xem. Bao nhiêu người đàn ông ngày nay khoác lên mình bộ áo của lý trí, nhưng lại bị xích chặt bởi khao khát được cô ấy công nhận. Bao nhiêu người xây dựng vương quốc, không phải vì di sản, mà để gây ấn tượng với một người phụ nữ, người sẽ rời đi ngay khi bức tường thành bị phá vỡ. Bạn đã thấy họ, và nếu không tỉnh táo, bạn sẽ trở thành một trong số họ. Socrates không cảnh báo bạn về cô ấy. Ông cảnh báo bạn về chính bạn. Khi bạn không hiểu bản chất của cô ấy không phải kẻ thù, cũng không phải vị cứu tinh. Cô ấy là bài kiểm tra. Và mọi người đàn ông đều phải vượt qua bài kiểm tra đó. Nếu không, anh ta sẽ bị nghiền nát dưới sức nặng của những ảo tưởng. Bạn được dạy để tìm kiếm cái đẹp, nhưng Socrates biết cái đẹp là mồi nhử. Điều quan trọng là ý định đằng sau nó. Và đó là nơi đàn ông thất bại. Bạn đuổi theo hình dáng, nhưng quên đi bản chất. Bạn khao khát sự đụng chạm của cô ấy, nhưng bỏ qua mô hình hành vi của cô ấy. Bạn không học hỏi, bạn ngã quỵ. Và khi bạn ngã, cô ấy không đỡ bạn dậy, không phải vì cô ấy tàn nhẫn, mà vì bản chất tự nhiên không thiết kế cô ấy để làm điều đó. Cô ấy chọn lọc, cô ấy thử thách, cô ấy thích nghi, nhưng cô ấy không xây dựng. Đó là gánh nặng của bạn. Đó là lời nguyền, và cũng là vương miện của bạn. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái cảm giác trống rỗng khi bạn cho đi quá nhiều, nhưng chẳng nhận lại gì ngoài sự im lặng hay một ánh mắt hờ hững. Bạn tự nhủ rằng mình đang làm điều đúng đắn, rằng đây là tình yêu, rằng hy sinh là cao cả. Nhưng Socrates sẽ nhìn bạn và hỏi, nếu bạn từ bỏ chính mình, bạn còn lại gì? Nếu bạn xây cung điện cho cô ấy,
Nhưng để cuộc đời mình thành đống đổ nát, thì bạn đã đạt được gì? Ông dạy rằng một người đàn ông phải sống một cuộc đời được xét duyệt. Điều đó có nghĩa là tra vấn cả những suy nghĩ của bạn về cô ấy, những nhu cầu, những điểm yếu, những khao khát của bạn. Nếu bạn không làm điều đó, cô ấy sẽ nhìn thấy những gì bạn từ chối thấy, và cô ấy sẽ sử dụng nó, không phải với ác ý, mà vì bản năng. Giống như dòng sông không ghét hòn đá nó mài mòn, cô ấy không ghét bạn khi vượt qua bạn. Cô ấy chỉ đang làm theo bản chất của mình. Nhưng bạn có đang làm theo bản chất của mình không? Socrates sống giữa những người đàn ông hiểu sai về quyền lực. Họ nghĩ quyền lực nằm ở phiếu bầu, ở tiền bạc, ở sự tán dương. Nhưng ông biết, quyền lực thực sự thuộc về người đàn ông không thể bị lừa dối, đặc biệt bởi những gì anh ta yêu thương. Đó là khởi đầu. Bạn không sinh ra để xoay quanh cô ấy. Bạn sinh ra để làm chủ chính mình. Ông dạy rằng một cuộc đời không được xét duyệt thì không đáng sống. Nhưng một dục vọng không được xét duyệt còn nguy hiểm hơn. Và không nơi nào dục vọng được ngụy trang kỹ lưỡng hơn trong lĩnh vực của phụ nữ. Nó mang chiếc mặt nạ của sự tận tụy. Nó hát như chân lý. Nó nhảy múa như định mệnh. Nhưng nó phục tùng một thứ sâu xa hơn, sự sinh tồn, sự chọn lọc, bản năng. Bạn gọi đó là tình yêu. Cô ấy gọi đó là thời điểm. Bạn đã từng cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nghĩ mình đang yêu, nhưng thực ra bạn đang bị cuốn vào một cơn lốc của khao khát, của sự phụ thuộc, của nỗi sợ bị bỏ lại. Trong Phaedrus, Socrates cảnh báo rằng tình yêu nếu không được lý trí dẫn dắt, sẽ trở thành một dạng điên rồ, có thể là thiêng liêng, nhưng vẫn là điên rồ. Ông nói, tâm hồn bị kéo theo dục vọng trở thành một sinh vật không cánh, bỏ trườn trong những vòng tròn vô tận, ám ảnh bởi nguồn cơn của ham muốn. Anh em, bao nhiêu người đàn ông ngày nay đang sống trong vòng lặp đó? Bao nhiêu người đã hy sinh sứ mệnh, giá trị và sự tự chủ của mình để đổi lấy cái gì? Một ánh nhìn thoáng qua, một liều dopamine từ giọng nói dịu dàng, một cơ thể ấm áp. Bạn không sinh ra để bị cái nữ tính nuốt chửng. Bạn sinh ra để hiểu nó. Bạn đã thấy những người đàn ông quỳ xin sự công nhận, cầu xin một chút tình cảm, đánh đổi cả giấc mơ của mình chỉ để được cô ấy mỉm cười. Và bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời trống rỗng, một tâm hồn tan vỡ, một người đàn ông đã quên mất mình là ai. Socrates quan sát rằng trong khi đàn ông tìm kiếm sự thật, phụ nữ thường tìm kiếm sự an toàn, không phải với chân lý, mà với sự ổn định. Đây không phải là một lời xúc phạm. Đây là một chiến lược sinh học, một sự thích nghi tuyệt vời. Nhưng bạn phải nhận ra điều đó. Cô ấy không tìm kiếm điều gì là đúng đắn. Cô ấy tìm kiếm điều gì đảm bảo sự sống còn, điều gì phản ánh sức mạnh, địa vị và sự ổn định trong thế giới của cô ấy. Trí tuệ của bạn không làm cô ấy siêu lòng. Tham vọng của bạn, sự chắc chắn của bạn, khả năng làm chủ thực tại của bạn, đó mới là thứ hấp dẫn cô ấy. Nhưng nếu bạn trao vương miện cho cô ấy trước khi bạn tự đội nó lên đầu, cô ấy sẽ không bao giờ quỳ xuống. Nếu bạn đặt cô ấy lên trên sứ mệnh của mình, cô ấy sẽ thử thách bạn cho đến khi bạn gục ngã. Cô ấy không tàn nhẫn. Cô ấy chỉ đang đáp lại những gì bạn bộc lộ, rằng tâm hồn bạn đang được giao bán. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đã cho đi quá nhiều, nhưng vẫn không đủ để giữ cô ấy ở lại. Socrates tin rằng tâm hồn có 3 phần: lý trí, tinh thần và dục vọng. Người đàn ông cao quý sống ở nơi lý trí chỉ huy. Nhưng khi dục vọng, dù là tình dục, cảm xúc hay xã hội, dẫn dắt, người đàn ông tan rã. Anh ta không còn dẫn đầu. Anh ta đi theo, không phải cô ấy, mà là cơn đói của chính mình dành cho cô ấy. Bạn đã thấy những người đàn ông này, những người không có ánh sáng trừ khi cô ấy ban phát, những người quỳ xuống mà không biết mình đang quỳ trước bàn thờ nào, những người sẵn sàng đốt cháy nguyên tắc của mình để giữ cô ấy ấm áp. Và bạn, nếu không tỉnh thức, sẽ trở thành một trong số họ. Bạn đã cảm nhận được sự cay đắng đó, phải không? Cái cảm giác khi bạn biết mình đã đánh đổi quá nhiều, nhưng vẫn tự dối mình rằng đó là tình yêu. Socrates bị bao vây bởi những kẻ nhầm lẫn tiếng ồn với trí tuệ, nhan sắc với đức hạnh, sự quyến rũ với chân lý. Ông nhìn thấu tất cả. Và khi ông thách thức điều đó, họ giết ông. Nhưng tiếng nói của ông vẫn vang vọng, không dành cho đám đông, không dành cho những kẻ yếu đuối, mà dành cho bạn, người đàn ông dám nhìn rõ ràng. Ông thấy rằng phụ nữ, theo bản chất, nhạy bén hơn với hiện tại, với cảm xúc, với sự an toàn, với cái bây giờ. Trong khi đó, đàn ông bị nguyền rủa và được ban phước với gánh nặng của tương lai. Tâm trí bạn vươn xa, tâm hồn bạn khao khát di sản, xương cốt bạn mang sức nặng của tầm nhìn. Nhưng tầm nhìn thì tốn kém, và cái nữ tính mang đến cho bạn một cách thức tuyệt đẹp để quên đi nó, để đổi nó lấy sự thoải mái, hơi ấm và ảo tưởng về sự bình yên. Bạn không được phép quên.
Sự bình yên của bạn phải đến từ sự rõ ràng, không phải từ sự tuân thủ của cô ấy. Cô ấy sẽ thử thách khung tư duy của bạn. Cô ấy sẽ thử thách niềm tin của bạn. Cô ấy sẽ phản chiếu sự bất định của bạn với độ chính xác đáng kinh ngạc. Và nếu bạn không làm chủ được chính mình, cô ấy sẽ làm chủ bạn, không phải với ác ý, mà với một bản năng tinh tế. Socrates dạy rằng đừng ghét thế giới, mà hãy tra vấn nó. Đừng sợ những thế lực khiến ta rối trí, mà hãy soi sáng chúng. Vì vậy, hãy soi sáng cô ấy, không phải với sự nghi ngờ, mà với sự thấu hiểu. Cô ấy không phải là cái neo của bạn. Cô ấy là dòng thủy triều. Bạn có hiểu sự khác biệt không? Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đang cố gắng giữ chặt một thứ không thể nắm bắt và tự hỏi tại sao mình lại để bản thân rơi vào vòng xoáy đó. Hãy trở thành một triết gia của chính bản năng của bạn. Socrates cảnh báo không phải qua lời nói, mà qua sự im lặng, rằng sự sụp đổ của một người đàn ông không đến từ ngọn giáo hay nhà nước, mà từ những dục vọng anh ta từ chối nghiên cứu. Và không có dục vọng nào ám ảnh đàn ông hơn khao khát về sự bí ẩn của cái nữ tính mà anh ta không hiểu. Bi kịch của người đàn ông không phải là anh ta cần cô ấy, mà là anh ta không biết tại sao mình cần cô ấy. Và trong sự mù lòa đó, anh ta biến cô ấy thành một vị thần, rồi trách cô ấy khi cô ấy không làm được phép màu. Sự thật là, cô ấy không bao giờ được thiết kế để hoàn thiện bạn. Cô ấy được thiết kế để thử thách bạn. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái cảm giác khi bạn nhận ra mình đang xây một ngai vàng cho cô ấy, nhưng chính bạn lại ngồi dưới sàn lạnh lẽo. Trong Gorgias, Socrates phá bỏ ý niệm rằng khoái lạc đồng nghĩa với điều tốt, rằng cái gì cảm thấy đúng thì là đúng. Ông lột trần quan điểm rằng sự công nhận, đặc biệt từ người khác, đặc biệt từ phụ nữ, là thước đo của đức hạnh. Và điều ông tiết lộ thật sự khiến người đàn ông hiện đại phải rùng mình. Việc bạn theo đuổi sự công nhận của cô ấy không phải là cao thượng. Nó là triệu chứng của việc bạn đã quên đi mục đích của mình. Bạn không cần ánh mắt của cô ấy dõi theo bạn. Bạn cần tâm hồn mình đứng vững trong bóng tối. Bạn đã thấy những người đàn ông sụp đổ, phải không? Không phải vì họ thiếu tài năng, mà vì họ mất phương hướng bên trong. Họ đọc tâm trạng của cô ấy tốt hơn là đọc giá trị của chính mình. Họ thuộc lòng những kịch bản cô ấy thích, nhưng quên đi những lời họ từng thề với bản thân. Bạn nghĩ bạn đang lãng mạn. Cô ấy nghĩ bạn đã mất đi sự sắc bén. Và cô ấy đúng. Cô ấy không thể yêu một người mà cô ấy không tôn trọng. Và cô ấy không tôn trọng một người mà cô ấy có thể kiểm soát. Socrates không diễn giải điều này theo ngôn ngữ hiện đại, nhưng cấu trúc tư tưởng của ông đã tiết lộ điều đó. Ông thấy sự hài hòa không nằm ở sự bình đẳng về bản chất, mà ở việc mỗi tâm hồn ở đúng vị trí của nó. Một người phụ nữ không muốn dẫn dắt bạn. Cô ấy muốn cảm thấy an toàn dưới sự dẫn dắt của bạn. Nhưng khi bạn từ bỏ vị trí đó, khi bạn biến cảm xúc của cô ấy thành la bàn, sự công nhận của cô ấy thành gương, tình cảm của cô ấy thành phần thưởng, bạn không còn là một người đàn ông nữa. Bạn trở thành một vệ tinh. Cô ấy có thể giữ bạn bên cạnh, nhưng không phải vì cô ấy muốn, mà vì nó tiện lợi. Và một ngày nào đó, sự tiện lợi sẽ hết hạn. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đã cho đi quá nhiều, nhưng vẫn không đủ để được nhìn nhận như bạn mong muốn. Anh em, đây là lời cảnh báo của bạn. Nếu bạn tiếp tục sống như thế này, nếu bạn tiếp tục đánh đổi bản thân từng chút một, bạn sẽ thức dậy trong một tương lai mà bạn xây dựng cho cô ấy, và nhận ra rằng bạn không còn tồn tại trong đó. Bạn sẽ chỉ là bóng ma của người đàn ông mà bạn đáng lẽ có thể trở thành. Nhưng bạn vẫn bám víu vào lời nói dối rằng bạn đang làm điều đúng đắn. Đây là câu chuyện của hầu hết đàn ông. Nhưng nó không cần phải là câu chuyện của bạn. Hãy tỉnh dậy, đòi lại thời gian của bạn, xây dựng lại sứ mệnh của bạn, và ngừng sống như một người đàn ông chỉ tồn tại để được công nhận. Vì Socrates đã cảnh báo bạn từ lâu, bạn không mất đi cuộc sống của mình trong một khoảnh khắc. Bạn mất nó từng chút một, từng lựa chọn một, từng cái cớ một, cho đến khi chẳng còn gì ngoài người đàn ông đã cho đi tất cả mà chẳng được gì. Hãy dừng lại một chút và để những lời này ngấm vào bạn. Đây chỉ là phần đầu tiên của hành trình. Nếu bạn muốn đi sâu hơn, muốn khám phá cách Socrates dạy chúng ta đứng vững trước những thử thách của cái nữ tính và của chính bản thân, hãy cho tôi biết. Chúng ta sẽ tiếp tục đào sâu vào cách một người đàn ông có thể trở thành ngọn lửa không thể dập tắt. Hãy để lại bình luận, nhấn nút thích, và nếu bạn thấy những lời này đáng giá, hãy chia sẻ. Không phải để ủng hộ tôi, mà để ủng hộ sự thật. Vì ngoài kia, có những người đàn ông đang khao khát sự thật này. Và nếu bạn đã được nuôi dưỡng bởi nó, hãy chia sẻ để nuôi dưỡng người khác. Phần đầu tiên, chúng ta đã nói về cách Socrates nhìn thấu những ảo tưởng mà đàn ông thường mắc phải khi đối diện với cái nữ tính. Ông không chỉ cảnh báo chúng ta về bản chất của phụ nữ, mà còn về chính chúng ta, những điểm yếu, những khao khát,
những góc khuất mà ta thường né tránh. Hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào trung tâm của ngọn lửa mà Socrates đã thắp lên. Đây không phải là câu chuyện về việc chinh phục hay đổ lỗi. Đây là câu chuyện về việc làm chủ chính mình, về việc đối mặt với dục vọng, thứ khiến đàn ông vươn lên hoặc sụp đổ. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái cảm giác khi bạn biết mình đang đi sai đường, nhưng vẫn tiếp tục vì sợ phải đối diện với sự thật. Hãy sẵn sàng, vì con đường này không dễ đi, nhưng nó đáng giá từng bước chân. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao mình lại khao khát sự chú ý của cô ấy đến vậy? Tại sao một lời khen từ cô ấy lại có sức mạnh khiến bạn cảm thấy mình là vua, còn sự im lặng của cô ấy lại khiến bạn như rơi xuống vực? Socrates biết câu trả lời. Trong Symposium, qua lời của Diotima, một người phụ nữ dạy ông về tình yêu, ông nói rằng tình yêu không chỉ là khoái lạc, mà là một cái thang. Nó bắt đầu từ việc bị thu hút bởi một hình thể, một gương mặt, một ánh mắt, nhưng nếu bạn dừng lại ở đó, bạn đã thất bại. Tình yêu, nếu được dẫn dắt đúng cách, sẽ đưa bạn từ việc yêu một người, đến yêu cái đẹp, rồi đến yêu trí tuệ, và cuối cùng là cái thiêng liêng. Nhưng anh em à, phần lớn đàn ông không bao giờ leo lên cái thang đó. Họ bị mắc kẹt ở bậc đầu tiên, say mê với những đường cong, những lời thì thầm, những cái chạm tay. Họ xây cả cuộc đời mình quanh một cái bóng, và khi cái bóng ấy tan biến, họ nhận ra mình chẳng còn gì. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đã đặt cả thế giới của mình vào tay cô ấy, chỉ để rồi nhận lại sự trống rỗng. Socrates gọi đó là sự điên rồ của dục vọng. Không phải vì dục vọng là xấu, mà vì khi nó không được lý trí kiểm soát, nó biến bạn thành một sinh vật không còn tự do. Bạn trở thành một người bỏ chườn, không phải một người đàn ông đứng thẳng. Bạn nghĩ bạn đang yêu, nhưng thật ra bạn đang bị ám ảnh. Và sự ám ảnh đó không phải là sức mạnh, nó là một cái lồng. Bạn đã thấy những người đàn ông như vậy, phải không? Những người chỉ sáng lên khi cô ấy mỉm cười, những người sẵn sàng đánh đổi giấc mơ của mình chỉ để được cô ấy chú ý. Bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời bị lãng phí, một tâm hồn bị xói mòn, một người đàn ông đã quên mất mình là ai. Và nếu bạn không tỉnh táo, bạn sẽ đi theo con đường đó. Xã hội hiện đại dạy bạn rằng hạnh phúc nằm ở việc làm hài lòng người khác, đặc biệt là phụ nữ. Bạn được bảo rằng hãy nhạy cảm hơn, lắng nghe hơn, đặt cảm xúc của cô ấy lên trên tất cả. Nhưng Socrates sẽ nhìn bạn và hỏi, nếu bạn sống chỉ để làm hài lòng cô ấy, thì bạn là ai? Tâm hồn bạn ở đâu? Sứ mệnh của bạn đâu rồi? Ông không bảo bạn phải lạnh lùng hay vô cảm. Ông bảo bạn phải tỉnh táo. Một người đàn ông không kiểm soát được dục vọng của mình sẽ không bao giờ kiểm soát được cuộc đời mình. Và khi bạn không kiểm soát được cuộc đời mình, cô ấy sẽ không tin tưởng bạn. Không phải vì cô ấy ác ý, mà vì bản năng của cô ấy biết một người đàn ông không làm chủ được chính mình thì không thể dẫn dắt được ai. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái cảm giác khi bạn cố gắng làm mọi thứ để cô ấy hài lòng, nhưng vẫn thấy cô ấy xa cách, vẫn thấy mình không đủ. Trong Meno, Socrates đặt câu hỏi liệu đức hạnh có thể được dạy hay không. Nhưng quan trọng hơn, ông hỏi liệu đàn ông có còn nhận ra đức hạnh là gì nữa không? Hôm nay, tôi hỏi bạn, bạn có biết đức hạnh của một người đàn ông là gì không? Bạn có biết nó trông như thế nào trước khi bạn mang nó đến trước mặt cô ấy? Hay bạn đã nhầm lẫn sự tận tụy với kỷ luật, dục vọng với lòng trung thành, sự chiều chuộng với tình yêu? Cô ấy không muốn bạn yếu đuối. Cô ấy không muốn bạn quỵ lụy. Cô ấy thậm chí không muốn bạn quá tốt. Cô ấy muốn bạn thật. Và một người đàn ông thật không xoay quanh cái nữ tính. Anh ta xoay quanh cái tốt, cái đúng, cái công chính, và chỉ mời cô ấy bước cùng nếu cô ấy có thể hòa nhịp với quỹ đạo đó. Bạn đã từng cố gắng trở thành người mà cô ấy muốn, phải không? Nhưng sâu thẳm, bạn biết rằng điều đó chỉ khiến bạn mất đi chính mình. Hãy tưởng tượng bạn là một con tàu trên đại dương. Cô ấy là ngọn gió. Gió không phải là kẻ thù, cũng không phải là người dẫn đường. Gió chỉ là gió, mạnh mẽ, thất thường, không thể nắm bắt. Nhiệm vụ của bạn không phải là đuổi theo gió, mà là điều chỉnh cánh buồm của mình để đi đúng hướng. Socrates hiểu điều này. Ông biết rằng một người đàn ông không thể để cảm xúc của mình bị cuốn theo dòng thủy triều của cô ấy. Khi cô ấy giận dữ, bạn có sụp đổ không? Khi cô ấy xa cách, bạn có cầu xin không? Khi cô ấy đe dọa rời đi, bạn có mất phương hướng không? Những khoảnh khắc đó không phải là tranh cãi, chúng là bài kiểm tra. Và mỗi lần bạn thất bại, cô ấy mất đi niềm tin. Không phải vì bạn không đủ tốt, mà vì bạn đã để lộ rằng vương quốc của bạn được xây trên cát. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đang cố gắng giữ chặt một thứ không thể nắm bắt, và tự hỏi tại sao mình lại để bản thân rơi vào vòng xoáy đó. Cô ấy không muốn bạn quỳ. Cô ấy muốn bạn đứng vững. Cô ấy không cần bạn làm mọi thứ cô ấy muốn,
Cô ấy cần bạn là người mà cô ấy có thể dựa vào. Nhưng làm sao cô ấy có thể dựa vào bạn nếu chính bạn còn không đứng vững trên đôi chân của mình? Socrates gọi đây là sự hài hòa của tâm hồn. Một người đàn ông hài hòa là người để lý trí dẫn dắt, không phải dục vọng. Anh ta không chạy theo sự công nhận của cô ấy. Anh ta không sống để làm cô ấy hài lòng. Anh ta sống để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Và khi anh ta làm được điều đó, điều kỳ diệu xảy ra, cô ấy sẽ tự nguyện bước theo. Không phải vì bạn ép buộc, mà vì bạn xứng đáng. Bạn đã thấy những người đàn ông thất bại trong bài kiểm tra này, phải không? Những người quỳ xin tình cảm, những người đánh đổi nguyên tắc chỉ để được cô ấy ở lại. Và bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời trống rỗng, một tâm hồn tan vỡ. Nhưng làm thế nào để trở thành người đàn ông đó? Socrates không đưa ra công thức, ông đưa ra những câu hỏi. Và câu hỏi đầu tiên là, bạn thực sự muốn gì? Bạn muốn được cô ấy yêu thương, hay bạn muốn trở thành người đàn ông mà ngay cả khi cô ấy rời đi, bạn vẫn không sụp đổ? Bạn muốn được cô ấy công nhận, hay bạn muốn là người đứng vững trong bóng tối, không cần ánh sáng từ bất kỳ ai? Đây là sự khác biệt giữa một người đàn ông sống vì bản thân và một người đàn ông sống vì sự công nhận. Người thứ hai sẽ luôn thua. Vì sao? Vì anh ta đã giao quyền lực của mình cho người khác. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái cảm giác khi bạn nhận ra mình đã cho đi quá nhiều, nhưng vẫn không đủ để được nhìn nhận như bạn mong muốn. Socrates từng bị chế giễu vì ông sống đơn giản, không chạy theo tiền bạc, danh vọng hay sự tán dương. Nhưng ông có một thứ mà không ai lấy được, sự tự do nội tại. Ông không bị kiểm soát bởi bất kỳ ai, kể cả những người ông yêu thương. Và đó là bài học lớn nhất cho chúng ta. Bạn không cần phải trở thành người giàu nhất, đẹp trai nhất hay ngọt ngào nhất. Bạn chỉ cần trở thành người không thể bị lung lay. Người đàn ông mà khi cô ấy thử thách, anh ta không gục ngã. Khi cô ấy im lặng, anh ta không hoảng loạn. Khi cô ấy rời đi, anh ta vẫn tiếp tục con đường của mình. Đó là người đàn ông mà cô ấy không thể rời mắt. Bạn đã thấy những người đàn ông như vậy, phải không? Những người dường như có một sức hút tự nhiên, không phải vì họ cố gắng, mà vì họ không cần phải cố. Hãy nghĩ về những người đàn ông bạn biết, những người dường như có tất cả, sự nghiệp, tiền bạc, danh tiếng. Nhưng khi đứng trước một người phụ nữ, họ trở nên yếu đuối, dễ bị tổn thương, sẵn sàng đánh đổi tất cả chỉ để được cô ấy mỉm cười. Socrates sẽ nhìn họ và lắc đầu. Ông sẽ nói, họ không phải là đàn ông, họ là những cái bóng của chính mình. Vì một người đàn ông thật không tìm kiếm ánh sáng từ cô ấy. Anh ta mang ánh sáng của riêng mình. Và khi anh ta làm được điều đó, cô ấy sẽ bị thu hút, không phải vì anh ta cố gắng, mà vì anh ta không cần phải cố. Bạn đã cảm thấy sự cay đắng đó, phải không? Cái cảm giác khi bạn nhận ra mình đã đánh đổi quá nhiều, nhưng vẫn tự dối mình rằng đó là tình yêu. Trong Phaedo, Socrates nói rằng một người đàn ông muốn sống đúng đắn phải học cách chết đi với những ảo tưởng của mình. Bạn phải từ bỏ ý niệm rằng cô ấy là câu trả lời cho mọi câu hỏi của bạn. Bạn phải từ bỏ ý niệm rằng tình yêu của cô ấy sẽ lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn bạn. Bạn phải từ bỏ ý niệm rằng bạn cần cô ấy để cảm thấy mình có giá trị. Khi bạn chết đi với những ảo tưởng đó, bạn sẽ được tái sinh, không phải là một người đàn ông hoàn hảo, mà là một người đàn ông tự do. Tự do khỏi sự phụ thuộc, tự do khỏi sự quỵ lụy, tự do khỏi nỗi sợ bị từ chối. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đang xây một ngai vàng cho cô ấy, nhưng chính bạn lại ngồi dưới sàn lạnh lẽo. Và đây là điều mà thế giới hiện đại không muốn bạn biết. Họ muốn bạn tin rằng tình yêu là sự hy sinh, rằng bạn phải đặt cô ấy lên trên tất cả. Nhưng Socrates sẽ nói, hy sinh bản thân không phải là tình yêu. Đó là sự tự hủy hoại. Tình yêu thật sự bắt đầu từ việc bạn yêu chính mình, không phải theo cách ích kỷ, mà theo cách tôn trọng sứ mệnh của bạn, giá trị của bạn, con đường của bạn. Khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ không cần cô ấy để cảm thấy toàn vẹn. Bạn sẽ chọn cô ấy, không phải vì bạn cần cô ấy, mà vì bạn muốn cô ấy. Và đó là sự khác biệt giữa một người đàn ông và một cái bóng. Bạn đã thấy những người đàn ông sống như cái bóng, phải không? Những người chỉ tồn tại khi cô ấy cho phép, những người đánh đổi cả thế giới của mình chỉ để được cô ấy chú ý. Và bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời trống rỗng, một tâm hồn tan vỡ. Đây là lời cảnh báo của bạn. Nếu bạn tiếp tục sống như thế này, nếu bạn tiếp tục đánh đổi bản thân từng chút một, bạn sẽ thức dậy trong một tương lai mà bạn xây dựng cho cô ấy và nhận ra rằng bạn không còn tồn tại trong đó. Bạn sẽ chỉ là bóng ma của người đàn ông mà bạn đáng lẽ có thể trở thành. Nhưng bạn vẫn bám víu vào lời nói dối rằng bạn đang làm điều đúng đắn. Đây là câu chuyện của hầu hết đàn ông. Nhưng nó không cần phải là câu chuyện của bạn. Hãy tỉnh dậy, đòi lại thời gian của bạn, xây dựng lại sứ mệnh của bạn,
và ngừng sống như một người đàn ông chỉ tồn tại để được công nhận. Vì Socrates đã cảnh báo bạn từ lâu, bạn không mất đi cuộc sống của mình trong một khoảnh khắc. Bạn mất nó từng chút một, từng lựa chọn một, từng cái cớ một, cho đến khi chẳng còn gì ngoài người đàn ông đã cho đi tất cả mà chẳng được gì. Hãy dừng lại một chút và để những lời này ngấm vào bạn. Đây là phần 2 của hành trình, và chúng ta vẫn chưa đi đến cuối con đường. Socrates còn nhiều điều để dạy chúng ta về cách đối mặt với những thử thách của cô ấy, về cách biến nỗi đau thành sức mạnh, về cách trở thành người đàn ông mà không ai, kể cả cô ấy, có thể lay chuyển. Nếu bạn muốn tiếp tục, hãy cho tôi biết. Hãy để lại bình luận, nhấn nút thích và chia sẻ những lời này với những người cần nghe chúng. Chúng ta không ở đây để làm ồn ào. Chúng ta ở đây để làm sáng tỏ. Phần 3 đang chờ, nhưng chỉ khi bạn sẵn sàng. Chào các anh em, chúng ta đã đi được một chặng đường dài rồi. Ở phần trước, chúng ta đã đào sâu vào cách Socrates dạy chúng ta đối mặt với dục vọng, nhìn thấu những ảo tưởng và làm chủ chính mình. Hôm nay, chúng ta sẽ kết thúc hành trình này, không phải bằng cách tìm kiếm một đích đến hoàn hảo, mà bằng cách học cách đứng vững, bất kể cơn bão nào đang đến. Đây là phần cuối, nơi chúng ta biến những bài học của Socrates thành ngọn lửa dẫn đường, để bạn không chỉ sống sót mà còn trở thành người đàn ông mà ngay cả cái nữ tính cũng không thể lay chuyển. Bạn đã cảm nhận được điều đó, phải không? Cái khao khát cháy bỏng để trở thành một phiên bản mạnh mẽ hơn, rõ ràng hơn của chính mình. Hãy chuẩn bị, vì đây là nơi bạn lấy lại vương miện của mình. Socrates không bao giờ hứa hẹn rằng con đường này sẽ dễ dàng. Ông biết rằng để trở thành một người đàn ông thực thụ, bạn phải đối diện với những thử thách không khoan nhượng, và thử thách lớn nhất không phải là cô ấy, mà là chính bạn. Trong Apology, khi đứng trước phiên tòa định đoạt số phận mình, Socrates không cầu xin sự khoan hồng. Ông không cúi đầu trước đám đông. Ông đứng thẳng và nói, tôi thà chết còn hơn sống một cuộc đời không xét duyệt. Và đó là điều ông muốn bạn hiểu. Bạn không sinh ra để quỳ xin sự công nhận, không sinh ra để xây dựng ngai vàng cho người khác trong khi để cuộc đời mình mục nát. Bạn sinh ra để đứng vững, để trở thành ngọn lửa không thể dập tắt, để trở thành người đàn ông mà ngay cả khi cô ấy rời đi, bạn vẫn không sụp đổ. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đã cho đi quá nhiều, nhưng vẫn tự dối mình rằng đó là điều đúng đắn. Hãy nghĩ về điều này, thế giới hiện đại bảo bạn rằng tình yêu là sự hy sinh, rằng bạn phải đặt cô ấy lên trên tất cả. Nhưng Socrates sẽ nhìn bạn và hỏi, hy sinh bản thân để làm gì, nếu bạn mất đi chính mình? Bạn còn lại gì khi bạn đã trao đi tất cả, chỉ để nhận lại sự im lặng? Ông dạy rằng một người đàn ông phải sống với sự thật, không phải với ảo tưởng. Và sự thật là, cô ấy không phải là trung tâm của vũ trụ của bạn. Cô ấy là một phần của nó, một phần quan trọng, nhưng không phải là tất cả. Khi bạn biến cô ấy thành tất cả, bạn đánh mất chính mình. Bạn trở thành một cái bóng, một người đàn ông chỉ tồn tại khi cô ấy cho phép. Bạn đã thấy những người đàn ông như vậy, phải không? Những người sống nhờ ánh sáng của cô ấy, những người đánh đổi giấc mơ của mình chỉ để được cô ấy chú ý. Và bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời trống rỗng, một tâm hồn tan vỡ, một người đàn ông đã quên mất mình là ai. Socrates từng nói trong Crito rằng điều quan trọng không phải là sống, mà là sống đúng đắn. Sống đúng đắn có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là sống với sự tự chủ, với lý trí dẫn dắt, với một tâm hồn không bị lung lay bởi những cơn gió cảm xúc của người khác. Cô ấy sẽ thử thách bạn, không phải vì cô ấy muốn làm tổn thương bạn, mà vì bản năng của cô ấy đòi hỏi điều đó. Khi cô ấy im lặng, bạn có hoảng loạn không? Khi cô ấy xa cách, bạn có cầu xin không? Khi cô ấy rời đi, bạn có mất đi phương hướng không? Những khoảnh khắc đó là bài kiểm tra của bạn. Và mỗi lần bạn thất bại, cô ấy không chỉ mất niềm tin vào bạn, bạn mất niềm tin vào chính mình. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái cảm giác cay đắng khi bạn nhận ra mình đã đánh đổi quá nhiều, chỉ để nhận lại một khoảng trống. Nhưng đây là điều Socrates muốn bạn hiểu, bạn không cần phải thất bại. Bạn có thể đứng vững. Bạn có thể trở thành người đàn ông mà khi cô ấy thử thách, bạn không gục ngã. Khi cô ấy im lặng, bạn không hoảng loạn. Khi cô ấy rời đi, bạn vẫn tiếp tục con đường của mình. Làm thế nào để làm được điều đó? Bằng cách trở thành một triết gia của chính tâm hồn bạn. Socrates dạy rằng bạn phải tra vấn mọi thứ, không chỉ những gì cô ấy làm, mà cả những gì bạn làm, những gì bạn cảm nhận, những gì bạn khao khát. Tại sao bạn cần sự công nhận của cô ấy đến vậy? Tại sao bạn sợ bị từ chối? Tại sao bạn sẵn sàng đánh đổi giấc mơ của mình chỉ để giữ cô ấy ở lại? Những câu hỏi này không dễ trả lời, nhưng chúng là chìa khóa để mở ra sự tự do của bạn. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn bắt đầu đặt câu hỏi và nhận ra rằng bạn đã sống trong một lời nói dối, rằng bạn không cần cô ấy để cảm thấy mình có giá trị. Trong Symposium,
Socrates nói về tình yêu như một hành trình, một cái thang dẫn bạn từ việc yêu một người đến việc yêu cái đẹp, rồi đến trí tuệ, và cuối cùng là cái thiêng liêng. Nhưng phần lớn đàn ông không bao giờ leo lên cái thang đó. Họ bị mắc kẹt ở bậc đầu tiên, say mê với những đường cong, những lời thì thầm, những cái chạm tay. Họ xây cả cuộc đời mình quanh một cái bóng, và khi cái bóng ấy tan biến, họ nhận ra mình chẳng còn gì. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra mình đã đặt cả thế giới của mình vào tay cô ấy, chỉ để nhận lại sự trống rỗng. Socrates sẽ nói, đó không phải là tình yêu, đó là sự phụ thuộc. Tình yêu thật sự không phải là việc bạn cần cô ấy. Tình yêu thật sự là khi bạn chọn cô ấy, từ một vị trí của sức mạnh, từ một tâm hồn đã được tôi luyện bởi lý trí và tự chủ. Vậy làm thế nào để trở thành người đàn ông đó? Socrates không đưa ra công thức, ông đưa ra những câu hỏi. Và câu hỏi lớn nhất là, bạn muốn trở thành ai? Một người đàn ông sống để làm hài lòng cô ấy, hay một người đàn ông sống để hoàn thiện chính mình? Một người đàn ông cầu xin sự công nhận, hay một người đàn ông mang ánh sáng của riêng mình? Đây là sự khác biệt giữa một người đàn ông và một cái bóng. Bạn đã thấy những người đàn ông sống như cái bóng, phải không? Những người chỉ sáng lên khi cô ấy mỉm cười, những người sẵn sàng đánh đổi tất cả chỉ để được cô ấy chú ý. Và bạn biết cái kết của họ, một cuộc đời bị lãng phí, một tâm hồn bị xói mòn. Socrates sống giữa những người đàn ông nhầm lẫn tiếng ồn với trí tuệ, nhan sắc với đức hạnh, sự quyến rũ với chân lý. Ông nhìn thấu tất cả. Và khi ông thách thức điều đó, họ giết ông. Nhưng tiếng nói của ông vẫn vang vọng, không dành cho đám đông, không dành cho những kẻ yếu đuối, mà dành cho bạn, người đàn ông dám nhìn rõ ràng. Ông dạy rằng quyền lực thực sự không nằm ở việc kiểm soát người khác, mà ở việc kiểm soát chính mình. Khi bạn làm chủ được tâm hồn mình, khi bạn không còn bị lung lay bởi sự công nhận hay từ chối của cô ấy, bạn trở thành một ngọn lửa không thể dập tắt. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khao khát cháy bỏng để trở thành người đàn ông đó, người đàn ông mà ngay cả khi cô ấy rời đi, bạn vẫn đứng vững. Cô ấy không phải là kẻ thù của bạn, cô ấy là bài kiểm tra của bạn. Và bài kiểm tra đó không phải là để đánh bại cô ấy, mà là để đánh bại những điểm yếu trong chính bạn. Khi cô ấy thử thách bạn, đó là cơ hội để bạn chứng minh rằng bạn là một người đàn ông có thể đứng vững. Khi cô ấy im lặng, đó là cơ hội để bạn tìm thấy sự bình yên trong chính mình. Khi cô ấy rời đi, đó là cơ hội để bạn nhớ rằng bạn không cần cô ấy để cảm thấy toàn vẹn. Bạn đã cảm thấy điều đó, phải không? Cái khoảnh khắc khi bạn nhận ra rằng bạn có thể mất đi tất cả, nhưng vẫn không mất đi chính mình. Socrates dạy rằng sự bình yên thực sự đến từ sự rõ ràng, không phải từ sự tuân thủ của cô ấy, không phải từ tình cảm của cô ấy, mà từ việc bạn biết mình là ai và bạn đang đi đâu. Khi bạn sống với sự rõ ràng đó, bạn trở thành một người đàn ông mà cô ấy không thể rời mắt. Không phải vì bạn cố gắng, mà vì bạn không cần phải cố. Bạn trở thành một ngọn lửa, và cô ấy sẽ bị thu hút bởi sức nóng của bạn, không phải vì bạn đòi hỏi, mà vì bạn xứng đáng. Bạn đã thấy những người đàn ông như vậy, phải không? Những người dường như có một sức hút tự nhiên, không phải vì họ chạy theo sự công nhận, mà vì họ đã tìm thấy nó trong chính mình. Đây là di sản của Socrates, một lời kêu gọi để bạn sống đúng với bản chất của mình. Bạn không sinh ra để quỳ xin sự công nhận. Bạn không sinh ra để xây dựng ngai vàng cho người khác trong khi để cuộc đời mình mục nát. Bạn sinh ra để đứng vững, để trở thành ngọn lửa không thể dập tắt, để trở thành người đàn ông mà ngay cả khi cả thế giới quay lưng, bạn vẫn không sụp đổ. Bạn đã cảm thấy nó, phải không? Cái khao khát cháy bỏng để trở thành người đàn ông đó, người đàn ông không chỉ sống sót, mà còn làm chủ được tâm hồn mình. Vì vậy, anh em, đây là lựa chọn của bạn. Tiếp tục sống như một cái bóng, đánh đổi bản thân từng chút một để được công nhận. Hay tỉnh dậy, đòi lại thời gian của bạn, xây dựng lại sứ mệnh của bạn, và trở thành người đàn ông mà Socrates tin rằng bạn có thể trở thành. Một người đàn ông không bị lung lay bởi dục vọng, không bị kiểm soát bởi sự công nhận, không bị phá hủy bởi sự từ chối. Một người đàn ông mang ánh sáng của riêng mình, và mời cô ấy bước cùng, không phải vì bạn cần cô ấy, mà vì bạn chọn cô ấy. Bạn đã biết cái kết của con đường kia, một cuộc đời trống rỗng, một tâm hồn tan vỡ, một người đàn ông đã cho đi tất cả mà chẳng được gì. Nhưng con đường này, con đường của Socrates, dẫn đến một thứ gì đó lớn lao hơn, một người đàn ông toàn vẹn, một tâm hồn tự do, một di sản bất tử. Hãy dừng lại một chút và để những lời này ngấm vào bạn. Đây là phần cuối của hành trình, nhưng cũng là sự khởi đầu của một cuộc sống mới. Socrates đã để lại cho chúng ta một ngọn lửa không phải để đốt cháy thế giới, mà để soi sáng con đường của chúng ta. Nếu bạn cảm thấy những lời này đã chạm đến bạn,
Hãy chia sẻ chúng. Hãy để lại bình luận, nhấn nút thích và lan tỏa sự thật này đến những người đàn ông đang khao khát nó. Chúng ta không ở đây để làm ồn ào. Chúng ta ở đây để làm sáng tỏ. Và nếu bạn đã được nuôi dưỡng bởi ngọn lửa này, hãy chia sẻ nó để nuôi dưỡng người khác. Hãy đứng dậy, anh em, và bước đi, không phải với sự tức giận, không phải với sự sợ hãi, mà với sự rõ ràng của một người đàn ông biết mình là ai.